ở phía ngoài này nó không phát triển được mấy, mà rễ này nó có hiện tượng là nó xoắn rễ này, nó cục cục chưa. Đấy, các chị thấy cái rễ của nó này, đó, rễ giống như là cái con gì nó đang đầu nó bám vào á, nó u cục cục nhá. Thế này thì là sao nó phát triển được. Thì có bác anh chị làm thì theo kiểu của bác anh chị đấy, em làm thì theo kiểu của em, mỗi người có một cái góc độ khác nhau, nhưng mà mình nhìn thấy cái sầu riêng mà nó phát triển được ấy, thì mình làm thôi đấy. Nhưng các bác anh chị cũng làm theo các bác anh chị mà cảm thấy cái sầu riêng của bác chị mà nó phát triển thì các bác chị cứ thế làm theo phương án của bác chị. Mình chào tất cả các bác anh chị quay lại với Nắng Gió Tây Nguyên TV nhé, lại là nông dân Tây Nguyên đây các bác chị ơi. Thì hôm nay đi ra để em tưới cái siêu dường cây với humic ở dưới gốc và đồng thời xịt trên lá cho nó các bác chị. Thì ra đây thì thương lái họ cũng đã cắt hết cái vườn sầu riêng này rồi đấy, còn trở lại cái hậu để cho chủ nhà này, có một số trái nhỏ nhỏ bên kia con trái nhỏ nhỏ đó thì để lại chủ nhà ăn thôi, còn lại là đã cắt dọn sạch vườn rồi đấy, trả lại vườn rồi các bác chị. Bây giờ thì mình sẽ bước vào quá trình chăm sóc cho nó, phục hồi nó thôi. Hôm trước thì em đã tiến hành xử lý tiến trùng ở dưới gốc cho nó rồi, thì cũng đã xử lý qua. Ở trên thì cái cây đọt vừa rồi đi thì cũng đã tiến hành bảo vệ cho nó một lần thuốc bảo vệ thực vật để giữ được cái cây đọt đó. Thì các bạn chị cũng quan sát thấy là những cái cây đọt này nó bắt đầu nó gần lụa rồi đấy, chờ nó lụa thêm một xí nữa, bây giờ mình sẽ chăm sóc và dinh dưỡng vào nó. Chờ nó lụa thêm một xí nữa thì em sẽ tiến hành bung xới xung quanh ngoài tán lá cho nó, rồi mình sẽ tiến hành phục hồi cây nha các bạn chị. Đấy, những cây tơ thì ok, xanh đẹp rồi. Để ngày nào cũng chia sẻ cho các bạn chị hết, nên là cũng, cái từng ngày các giai đoạn nó từng phát triển khác nhau, nên là mình cũng chia sẻ nắm bắt thường xuyên. Thì em cũng đã bỏ cái humic với siêu những cây đây rồi, thì bây giờ thì tiến hành hòa vào và tưới cho nó nhé. Đấy. Trên kia cũng già thì cũng đã cắt hết rồi, rồi mình sẽ tiến hành phục hồi cây luôn. Đấy, cộng với thêm ít phân NPK 3 số 16 với một ít kali. Thì đang còn đợt trước thì mình sẽ hòa vào trong phi, và sau đó sẽ tưới tí nữa, tưới cho mấy cái tiêu nhá, mồi cho mấy cái tiêu này. Tại vì trong cái giai đoạn nó làm trái mà quả nó đang nhỏ, bắt đầu là mỗi một số thì đang hình thành bông như thế này, thì mình sẽ tăng cường thêm kali cho nó với thêm ấy, rồi cộng thêm siêu dưỡng cây vào để cho nó cung cấp thêm vi lượng cho nó đậu trái cho nhiều nha các chị. Đây, cây này thì cũng còn được 2 trái đấy, 1 2, gần dưới thì cũng cắt hết rồi, là trừ lại được 4 trái đấy. Cây này thì cũng hết rồi đấy, sạch vườn rồi, bắt đầu làm lại từ đầu đấy. Cây này cũng thế này, cây này hôm trước cũng đang còn nhiều trái nhỏ nhỏ mà bây giờ cũng xạ vườn xong đấy, xạ dao luôn, còn lại những sợi dây đeo lủng lẳng mà thôi. Những cái sợi dây này mình cột thì mình để mình níu luôn nhá. Những cái nào mà mình cắt cành thì mình bỏ đi, còn những cái nào mà để thì mình níu cành cho luôn, sang năm khỏi mất công níu đấy. Máy thì đã bỏ ráp sẵn đây rồi, bây giờ bỏ thì nữa là sẽ bỏ vào và tưới cho nó thôi. Nó như cây kia ngày hôm qua thì cũng đã chia sẻ, các anh chị thấy có trái rụng đó, nhưng bây giờ hôm nay cũng đã hết rồi đấy, sạch xanh rồi. Cây trong này cũng thế, cây trong này cũng còn nhiều nhưng mà bây giờ cũng đã tiến hành cắt hết rồi. Đấy, sạch xanh sạch vườn để cho nó nghỉ ngơi. Mình tăng cường dinh dưỡng ở dưới để cho nó hấp thụ dần dần thôi. Tại vì cũng không phải là bỏ dinh dưỡng vào cái là nó sẽ cung cấp, nó sẽ ăn được liền đâu. Nó phải có quá trình thời gian đã rồi bắt đầu nó mới hấp thu và nó mới truyền vào năng lượng vào trong cơ thể của nó được. Thì mình đang phục hồi nên là mình đưa trước vào để sau đó là nó khi nó tiếp nhận được là nó sẽ ăn luôn. Đấy, cái tơ này thì cũng tương đối đẹp này. Thì hôm trước em đã phục hồi 2 cây tơ ở ngoài kia nó bị suy, nó không phát triển được, nhưng mà lại một cây nằm ở cái chỗ đen trên này của anh chị, nó bị khuất trong này, không để ý tới, nên là chưa phục hồi luôn này. Cây này cũng trồng lâu lắm rồi nhưng anh chị, nhưng mà nó không phát triển được.
cái tán lá nó cứ ra đọt ra là bắt đầu nó quéo lại hết như này. Đấy, cứ ra là nó bắt đầu đọt nó quéo lại nhá, nó không phát triển. Đây em đang nghi là cái bộ rễ của nó dưới là nó bị kém nhá. Bộ rễ dưới nó kém. Với lại khi hồi trước là ông già ông phát cỏ là nó bị va vào trong thân này. Đấy, vào trong thân, bây giờ thân thì bây giờ nó cũng đã khỏi rồi, nó cũng đã liền sẹo rồi, nhưng mà cái bộ rễ dưới là em nghĩ là bộ rễ nó đang bị đấm, bị tuyến trùng, nên là nó không phát triển được cùng lứa với mấy cái cây ngoài kia nhá bác chị. Nhưng mà nó nằm miết, nó không phát triển được này. Cái lượng đất sét trong bầu vẫn là còn này. Đấy, cổ rễ ở dưới thì không bị sao nhá, nó chỉ bị xước cái chỗ phát cỏ thôi, nó cũng chưa ảnh hưởng tổn thương cổ rễ này, nhưng mà nó không phát triển. Nên là tí nữa em sẽ lấy cuốc em xăm xới luôn và đổ tiến trùng xuống cho nó luôn nhé, để coi thời gian coi cây này nó sẽ phát triển như thế nào. Chứ còn nó cũng như cây phía dưới kia mà bây giờ nó cứ nằm nguyên si như này, lâu lâu nó nhích ra được đôi cái đọt và bắt đầu là nó quéo lại, lá nó không phát triển nổi nhá, không phát triển nổi luôn. Nó có hiện tượng lá vẫn xanh này nhưng mà nó không phát triển nổi. Để em xử lý coi thời gian của bác chị để ý coi là nó có phát triển được không nhá. Đây nó cùng gần lứa tuổi với thằng này luôn này. Này thằng này, hàng sau thằng này có một số nhỏ hơn nữa thì nó nằm nguyên si, còn mấy thằng này thì nó phát triển lầm luôn. Khi cây nào nó phát triển nhanh, còn cái nào nó không phát triển nó nằm đứng ngắc luôn. Đấy, cây dưới này, hai cái cây dưới này cũng nhiều trái mà bây giờ cũng đã cắt hết rồi. Đấy, cô bạn chỉ quan sát cái bộ lá của nó này, tiếp chưa, lá mới này, đúng hơn một gang tay luôn. Đấy, này, lá này ra thì cực khỏe nó rồi. Đấy, cây bên này, cây này nằm trong tiêu nhưng mà lá xanh biết luôn. Toàn bộ mà phục hồi và chăm sóc nó được mà nó đều xanh giống như cái lá này, to khỏe như cái lá này thì cây cực kỳ nhanh to. Nhưng đối với những cái tơ thì nó cực kỳ nhanh to, nhanh phát triển gốc. Và hai nữa thì những cây lớn này thì nó sẽ nhanh phát triển cành, và đồng thời lá xanh như thế này thì mình sẽ nuôi trái và làm trái cực kỳ dễ và nó phát triển cực khỏe luôn. Đấy, dao cắt mới cắt hết rồi. Đấy, cây này cũng thế, đã xả dao hết rồi. Bây giờ việc của mình là phục hồi và chăm sóc lại thôi. Đấy, thời gian nó phải xử lý những cái đốm này nó quá chị này, những đốm rêu này nó phát triển cơ chưa. Đấy. Đấy, quá chị quan sát nó theo ánh nắng này. Đấy, nó xù lên luôn, nó bám chặt trong cái thân lá mình nữa nhá. Nó xử lý cái đó cho nó diệt luôn. Bây giờ cả vườn trên và vườn dưới này mà cả xịt cả tưới gốc cây to cây nhỏ thì chắc phải có tầm 2 phi đến hơn 2 phi này các chị. Nhưng mà nước gần hết rồi, để múc xong cái phi này cho nó hết cạn luôn, rồi bắt đầu là mình làm vệ sinh cho cái bồn dưới ở cho nó luôn, rồi sau đó mình sẽ bơm nước vào cho đầy luôn nhá. Chắc kiểu này phải có khả năng phải kiếm thêm phi bỏ đây sẵn, chứ nhiều khi là hết nước bây giờ là xịt nhiều. Đấy, cái kia cũng đã cắt phục hồi nó đó. Tí nó thể phục hồi cây kia luôn. Này chủ yếu là sẽ xịt cái siêu trồng cây này. Cái này còn một can này mà bây giờ còn nửa cắt đôi, chắc còn được 1/4 nữa, 1/4 can nữa, cộng với thằng Humic Hoa Kỳ. Humic Hoa Kỳ trước là mua cái loại đắt tiền nhất này, mới bỏ được ít, còn đang còn này Humic Hoa Kỳ thì mình sẽ trộn chung vào và đồng thời xịt trên lá với xịt dưới cái tưới dưới gốc luôn nhé. Rồi bây giờ thì em sẽ bước vào pha thuốc và xịt cho nó đây. Đấy, bây giờ thì bước vào xịt cả dưới gốc, cả trên lá cho những cái sầu riêng lớn, sầu riêng con. Đấy, cung cấp Humic kích rễ
siêu rừng cây cung cấp vi lượng. Đấy. Ướt đậm lá luôn quá chị, để cho nó ngấm qua lá này, nó hấp thụ qua lá. Còn bao nhiêu ví dụ nó có lỡ nó có mưa nó bám vào và nó không bám được bao nhiêu nó bám, còn bao nhiêu nữa là mưa nó trôi xuống dưới gốc là rễ để tiếp tục lại ăn nhé. Đấy. Cây này bây giờ bộ lá ra rồi, nó non ra, mình nhìn có sức sống rồi. Cái này xịt thì nó hơi tốn phân một tí, nhưng mà nó sướng các chị, cầm cái vòi nó xịt nó sướng, nó đều, nó ngấm toàn bộ luôn. Đấy, như cái guitar này bây giờ mình tăng cường thêm nữa thì nó càng khỏe cây nữa. Này, đọt trên nó quéo lại luôn này, nó sung quá nó lên cao, cái gió vừa rồi gió nó cứ là nó xuống dưới đất luôn, nó queo luôn. Cái thằng siêu trồng cây này với thằng Humic cứ định kỳ cả tầm nửa tháng, chục ngày, nửa tháng gì đó chị, cứ cho nó vô một ít, mình đừng có pha đặc quá, mình loãng cũng được, nhưng mà mình chia cho nó ăn nhiều lần thì nó sẽ hiệu quả hơn nhá. Mình bỏ một lần nhiều quá thì nó sợ nó sốc. Đấy, bây giờ các bạn chỉ quan sát những cây nó có lực, nó khỏe, cây nó cứng, lá nó xanh dày to bản lá. Nhưng mà ví dụ như thỉnh thoảng các bạn chỉ cũng tăng cường thêm cho nó ít phân NPK nữa thì nó sẽ tốt hơn. Tại vì đa vi lượng thì mình cũng cung cấp rồi, nhưng mà đôi khi mình cũng cho thêm tí giống như bột ngọt, mắm muối vô cho nó có thêm gia vị, nó mới nhanh phát triển được. Tại nó cũng ăn quen cái phân hóa học rồi, nên là bây giờ mà mình cung cấp hoàn toàn mà các loại vi lượng mà khoáng tự nhiên, khoáng thì nó cũng tốt, nhưng mà nó sẽ chậm hơn một xí, hơn là khi mình mồi cho nó tí phân hóa học nữa, là lâu mình mồi cho nó tí là nó cực kỳ nhanh phát triển luôn. Đấy, bộ lá này có chỉ thấy đạo, bộ lá nhìn mới ra nó vàng thế này thôi, nhưng mà sau này nó ít bữa nó già cái là nó hơi bị lực cây luôn. Đấy, những cái mà Humic với siêu trồng cây này mình xịt lên lá nó đọng lại một lớp màu đen này, nhưng mà nó cũng nhạt thôi nhá. Đó, thấy chưa, nó rớt xuống dưới gốc thì cây nó lại hấp thụ ở dưới. Các bác chỉ thấy chăm sóc thì chưa, mới xong là nó đã cho nó là phòng ngừa nấm bệnh cho nó này, và tăng cường thêm dinh dưỡng cho nó này. Đấy, sau đó sẽ cải tạo đất nhờ lớp cỏ này nữa, mình bỏ tăng cường thêm phân nở để cho nó giun xạ chùn, nó đục, nó ăn, nó sinh ra cái vi khuẩn cho sầu riêng nó phát triển. Này, cây này chức vàng bây giờ là nó đã phát triển rồi quá chị này. Đó, đọt mới ra này, thấy chưa? Đọt mà nó ra từ này là nó đã bổ rễ, nó bắt đầu phát triển ra, mình đã xử lý được rồi. Những cây đáng lẽ bỏ đi mà mình phục hồi lại mà nó sống là lực là cũng là hạnh phúc lắm rồi. Đấy, xịt lên trên này luôn. Năm nay làm trên này 10 mấy cây lớn với mấy cây nhỏ của anh chị, chăm sóc mấy cây nhỏ luôn. Đấy, này em sẽ tưới này vô thời gian nó sẽ có run. Trên này thì ông già cũng làm bồn sạch quá, nó khô đất. Trước mắt em đã thử nghiệm là theo kiểu là sinh học hữu cơ ấy, để cho nó có lớp thảm cỏ để có cái vi sinh vật nó phát triển và cây nó phát triển có đẹp không. Nhưng mà năm ngoái đến năm nay thì thấy để cỏ thì thấy cây nó cũng tương đối là xanh và phát triển, cùng kết hợp với mình cung cấp vi lượng cho nó nữa là thấy nó phát triển nha các anh chị. Nên là hết năm nay nữa mà nó cây nó phát triển đẹp là chứng tỏ là mình kết hợp giữa bỏ cỏ cho cỏ nó làm che phủ lớp mặt đất
kết hợp với phân bón vi lượng dinh dưỡng thì cây nó sẽ phát triển mạnh luôn. Đấy. Này, cái trên này đọt cũng đi này, đầm đầm luôn này. Thấy chưa? Vừa rồi em cũng đã xử lý được một lần thuốc bảo vệ cho nó. Cái này thì cũng giống như hình thức là mình truyền nước cho nó các anh chị. Thì một người bị ốm, bị đau nhé, hoặc là như nó là hiện tại là sau khi sinh sản, đấy, sau khi nuôi con, chăm sóc con, và bây giờ thì đã kết thúc quá trình chăm sóc nuôi con, thì bây giờ chuyển sang quá trình là phát triển sinh trưởng, thì mình truyền nước cho nó để cho nó khỏe, để nó nạp lại cái năng lượng cho nó. Xong sau đó là mình sẽ tiến hành rửa cây cho nó, kết hợp là cắt cành tạo tán cho nó nữa, là cây nó sẽ phát triển lại và khỏe mạnh bình thường nha các chị. Đấy, cây này trước nhiều trái lắm mà bây giờ cũng hết sạch xanh rồi. Đấy, như các bác chỉ thấy cái cây này nó bị lép mất phía tán bên này nha. Và cái đọt non nó ra thì nó màu vàng vàng nhá, lá nó kiểu nó quanh quanh này nha. Cái mép lá nó bị quanh quanh, nó thiếu dinh dưỡng nhá, nó thiếu vi lượng ấy. Thì lá nó quanh quanh và nó chậm phát triển, lá nó nhỏ nhá. Thì bây giờ em sẽ tiến hành là tăng cường thế này, coi cô bác chỉ thêm một thời gian nữa xem cái cây này. Đấy, cây này nó sẽ phát triển lá như thế nào nhá. Này, quay ngược ánh sáng thì hơi khó thấy một xí. Đấy, đây là phía trên nhá, nằm cạnh cái cây đó thì đứng một tán nửa bên này đẹp, nửa bên kia cũng bị lép nhá. Đây, gần với cái cây sầu riêng nhỏ nhỏ này. Đấy, sầu riêng nhỏ này luôn, để xem cái cây này nó sẽ phát triển như thế nào. Đấy, cái chỗ này bây giờ nó ra cái lá mới, nó kín luôn cái tán luôn anh chị. Chứ bởi là mấy cái đọt mà vòng vòng lên trời đó là em sẽ cắt bỏ luôn, cho nó tròn cái tán nhìn nó đẹp, nó đỡ vươn ra xa. Đấy, cây bên này cũng thế này. Đấy, bộ lá mới ra nó vàng khè, nhưng mà thời gian nữa thôi là nó sẽ trở lên xanh tốt nhé. Đấy, xa xa cho các anh chị cùng quan sát hai cây này để mình làm giống như có một cái nhân chứng để sau này là mình sẽ chia sẻ lại nó có sự thay đổi phát triển như thế nào. Đấy, cực kỳ là xanh đẹp luôn rồi. Đấy, đây là cái sầu riêng tơ này thế, ướt đậm cả trên cả dưới như này mà không tốt là gì. Nhiều các bác chỉ thấy em để cỏ như này, cái là bảo là tại sao mà cỏ đang để lụm thùm trên vườn thế mà lại đi xử lý tiến trùng rồi dưỡng cây, dưỡng rễ đường đồ. Thì nói chung là mỗi người có một kiểu cách làm khác nhau nhé. Các anh chị làm theo kiểu các anh chị và em làm theo kiểu của em. Thì em đang muốn nuôi cái cỏ này để cho nó giữ phủ mặt đất, nên là em để cỏ và em làm. Nên là các bạn chỉ không hiểu, đến nhiều khi là nhìn lại tưởng là mình làm nhác làm đồ, không làm dọn sạch sẽ mà đang đi dưỡng cây dưỡng cọt cái gì. Nếu như hồi xưa mà làm theo kiểu mà để cỏ như này mà đi chăm bỏ phân là người ta chửi, là nuôi cỏ để cho nó cỏ nó tốt, chứ còn nuôi cà phê cái gì. Nhưng bây giờ thì thấy người ta làm cái này nhiều rồi nên là họ cũng đỡ bớt đi rồi. Nhưng mà một số người họ thì họ không hiểu, họ thì tưởng là mình để này rồi nuôi cỏ nuôi đồ cho nó ấy, nên là đâm ra họ nói. Nhưng mà có bác chỉ làm thì
theo kiểu của bác anh chị đấy. Em làm thì theo kiểu của em, mỗi người có một cái góc độ khác nhau, nhưng mà mình nhìn thấy cái sầu riêng mà phát triển được ấy, thì mình làm thôi đấy. Nhưng các bác anh chị cũng làm theo các bác anh chị, mà cảm thấy cái sầu riêng của bác chị mà nó phát triển thì các bác chị cứ thế làm theo phương án của bác chị thôi, đúng không? Nên mỗi người có một cái đấy, mới là một phi mà đã chưa hết cái vườn này các bác chị, nên xịt cái kiểu này nó hơi tốn thuốc này, thấy không? Nó làm mà nó cứ phát triển được như những cây như thế này, đó, xanh đẹp, cỏ mọc dưới thì mọc mà trên vẫn phát triển, đó. Đọt vẫn đi rầm rầm nhá, đi đỏ cây luôn, đâu có ảnh hưởng gì đâu. Rồi bây giờ em sẽ tiến hành bơm nước vào và tiếp tục pha thuốc tiếp nhé các chị. Này khéo phải 3 phi rồi, cả vườn trên phải 3 phi mới đủ. Đấy các anh chị, bỏ cái này thì tập phim ngày hôm qua cũng chia sẻ với các anh chị xem những cái phân giun này, đấy, thấy không? Những cục phân giun đó là bỏ những cái siêu trồng cây này với cái thằng phân nở là dạng như nó giun nó thích ăn hay sao á, nó sinh sôi này, nó đồn từng cục nó nở đầy luôn. Đó là toàn cục đó là cục phân giun không nhá các anh chị, chứ mình không phải đảo sới gì đâu này. Đấy, mình tới này vô là giun nó lại tiếp tục nó lại lên, nó chiến đấu, nó lọc đất, sau đó là nó sẽ cho mình một cái phân hữu cơ dinh dưỡng, đa vi dinh dưỡng khác nữa. Thì mình lại được lợi cả hai đường nhé. Nhiều các bác anh chị bảo là giun này nó sẽ xới đi, nó làm cho nó hư đất, nó ăn hết bạc màu của đất. Nhưng mà theo tham khảo rất nhiều chuyên gia thì em cũng nắm bắt được thì cái giun này nó sẽ ăn của đất, nhưng mà nói chung là nó sàng lọc những dinh dưỡng nó ăn cho nó, nhưng mà nó lại trả lại những cái phân vi lượng, đa vi lượng còn tốt hơn nữa. Với hai nữa là cái giun này nó sẽ làm đục những lỗ sâu xuống dưới, với kết hợp những lượng cỏ thì nó đưa không khí xuống nhá, nó sẽ đảo cái đồ không khí cho mình từ trên xuống dưới, nó có lỗ thông khí xuống, thì cái rễ sầu riêng nó mà ăn ra đó thì nó sẽ hấp thụ và nó phát triển nhanh hơn, khỏe hơn, cây hơn. Nhưng mà có nhiều các bác anh chị lại bảo là giun nó đục xuống, nó hư hết bộ rễ ở dưới, thì cũng có nhiều ý kiến trái chiều. Nhưng hầu hết các chuyên gia thì thấy người ta vẫn khuyến cáo làm để giun nó phát triển và để có được những lượng phân giun, phân cục giun như thế này, để cho đất nó hấp thụ, cải tạo đất cho đa khoáng vi lượng ở dưới đất để cây sầu riêng nó phát triển nhé. Sau khi đã xịt trên lá, trường dưới gốc cho mấy cây sầu riêng xong, bây giờ em quay lại em xử lý cây gây này nhá. Thì đã moi thử lên các anh chị, nhìn cái bộ rễ này các anh chị thấy không, nó không phát triển ra được xa nhá. Đấy, bộ rễ này nó phát triển, nó quanh được gần gốc này, từ gốc này ra này. Ở phía ngoài này nó không phát triển được mấy, mà rễ này nó có hiện tượng là nó xoắn rễ này, nó cục chưa. Đấy, các chị thấy cái rễ của nó này, đó, rễ giống như là cái con gì nó đang đầu nó bám vào á, nó cục nhá. Thế này là sao nó phát triển được, thấy không? Đấy, ánh nắng phản vào mình nhìn thấy rõ này, là rễ nó xoắn rồi nó cục lên, nó không phát triển dài rễ ra được, nên là cây nó không phát triển là được, là đúng rồi. Nên bây giờ mình sẽ tiến hành xăm xới ra và tưới tuyến trùng vào, xử lý cho nó chết cái vi khuẩn tuyến trùng, xong cho nó ra rễ mới, bắt đầu là nó sẽ hồi phục phát triển nhé. Nhiều khi mình phải moi dưới lên rồi mình mới phát hiện được các anh chị, chứ này giun thì nó vẫn đấy này, nhưng mà rễ là xoắn cục hết đấy, rễ nào cũng xoắn cục hết. Rồi em sẽ bước vào em xăm xới và em tưới cho nó nhé, tưới tuyến trùng xử lý cho nó. Đấy, sau khi đã xăm xới xung quanh cái tán bùn nó, các anh chị, bây giờ em sẽ tiến hành tưới. Đây là trong này có thành phần humic này, thuốc đặc trị tuyến trùng này, cộng với thằng siêu giáp. Siêu giáp thì cũng xử lý nấm tuyến trùng đúng không anh chị. Mình sẽ tưới vào trong gốc nó, đổ trong gốc cho nó nhiều xí, cho nó ngấm xuống. Một cây như thế này là một xô, là cây nhỏ là một xô là đẹp các anh chị. Ở đây thì trước thì ông già cũng đã tiến hành xử lý xăm xới đất lên rồi và cũng đã diệt tuyến trùng rồi, nhưng mà nó vẫn chưa hiệu quả các anh chị. Đấy, nó chưa hiệu quả là cái tuyến trùng nó không chết, nên cây nó vẫn cứ nằm nguyên si này, nó không phát triển được. Sau khi đã xịt xong cái sần sầu riêng lớn, quay lại chăm sóc phục hồi cái thằng sầu riêng bị suy
bị kém phát triển, mặc dù nó gần tuổi tương đương với những cái thằng cây lớn lớn dưới kia đó, có cây đó, nhưng mà nó chậm hơn, nó cứ nằm mãi nó không phát triển được. Thì lúc đấy cũng đã moi rốc ra, các bạn chỉ quan sát thấy cái bộ rễ của nó đã u cục, nó không phát triển rễ ra được. Thì cái bộ rễ nó không phát triển được, nó cứ quanh quẩn ở trong cái gốc không, thì cái cây nó, cái tán nó cũng sẽ quanh quẩn ở trong cái phần gốc thôi, nó không bao giờ phát tán được, nó ra tới đâu là nó cúp quéo tới đó. Nên là mình bây giờ xử lý, mình xăm xới, mình bỏ đi những cái rễ bị tổn thương đó, đổ tuyến trùng xuống, có siêu giáp bảo vệ nấm nữa, rồi thằng humic kích rễ. Thì sau một thời gian nữa khi cái rễ mới nó ra, nó sẽ phục hồi và nó phát triển, đồng thời cái đọt cây ở trên này nó sẽ phát triển nhá. Các bạn chỉ cùng chờ xem, quan sát xem thời gian nữa coi cây này nó sẽ phát triển đến đâu, như thế nào đấy. Nhiều khi có nhiều các bác anh chị thấy những cái sầu riêng như thế này, bảo là đào đi trồng lại cho nó nhanh, chứ tội gì mà ngồi phục hồi đồ cho nó tốn tiền thuốc tiền đồ. Nhưng mà như em là em hay thích ngược, em cứ muốn là chăm sóc những cây nào mà nó không phát triển được, nó kém phát triển, mà mình chăm sóc mà nó phát triển được, lúc đó mới gọi là làm sầu riêng. Còn như cái đẹp không mà mình chăm không thì nó dễ quá rồi, đơn giản rồi. Nhưng mà những cây này mà mình chăm được, nó phục hồi được, mà nó phát triển được, thì công sức của mình đổ ra cho nó phục vụ lại cho mình, đền lại công sức cho mình, lúc đó cảm giác nó sướng. Nhưng mà chị làm vườn nó sướng đấy. Thì không biết cái tâm lý của các bác anh chị làm vườn có giống như em không, nhưng mà như em là em thích thế đấy. Nhiều cây nhiều đồ này, đáng lẽ nhiều cây là bỏ đi rồi nhưng mà em vẫn chăm sóc. Bây giờ nhiều cây là nó phát triển lại cực kỳ mạnh khỏe đẹp luôn, nhưng mà nó chậm hơn tại vì nó đã mất quá trình, nó bị suy nhược, ảnh hưởng trong cái thân cây của nó, bộ rễ của nó thì nó phải chậm hơn chắc chắn trăm rồi. Nhưng mà khi nó phát triển lại thì nó đã bén xanh tươi đọt đi lại thì nó sẽ phát triển lại như những bình thường. Những cây tơ mà trồng lại, nếu mà những cây này phục hồi mà cái tơ trồng lại thì không bao giờ đuổi kịp nó được, tại vì thân gốc của nó to hơn rồi, nó sẽ phát triển nhanh hơn. Còn những cây tơ nó phải lên quá trình nó lên, xong bắt đầu là từ thân non chuyển sang thân già, xong bắt đầu nó mới phát tán, nó mới phát triển, thì chắc chắn rằng nó sẽ chậm hơn, trừ khi là mình không phục hồi thành công, nó cứ nằm nguyên như thế, nó không phát triển thì bó tay rồi. Cái đó thì cũng chịu, phải phá bỏ trồng lại thôi. Nhưng mà cũng muốn chia sẻ cái video này để tạo cái sự động lực, ham muốn làm vườn, các anh chị, đam mê làm vườn, tới tất cả mọi người cùng làm vườn cho nó tốt hơn thôi đấy. Và mình cũng làm khu vườn của mình cho nó tốt hơn đấy. Nên là cái chia sẻ video này rất mong sự ủng hộ đồng hành của tất cả các anh chị nhé. Nếu thích video thì rất mong các bác chị cho một lượt tương tác đấy, chia sẻ cho nhiều người cùng vào và tham khảo, cùng nhau học hỏi, phát triển khu vườn sầu riêng của mình phát triển tốt đẹp hơn nhé. Xin cảm ơn các bạn chị rất nhiều và xin chào, hẹn gặp lại các bạn chị ở các tập tiếp theo, xem coi những cái sầu riêng này nó phát triển tới đâu nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain Awian TV sin cam on Waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vue ve han phuk than kong.